Nhà của Trương Tinh Tinh. Đồ lưu manh. Tôi chỉ muốn lấy chìa khóa xe thôi. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Sao bản tiểu thư lại ở đây? Nói cho rõ ràng, nếu không bản tiểu thư sẽ lấy mạng anh. Chuyện anh trai hại cô ta, mình vẫn không nói ra thì hơn. Lão tự cứu cô ta chẳng qua chỉ vì tiền. Người đẹp. Tối qua chính cô tự động bám lấy tôi mà. Đồ khốn, anh nói bậy. Hôm qua, nếu không phải tôi cứu cô, hai tên đó đã đưa cô đi rồi. Cô có biết lúc đó nguy hiểm như thế nào không? Lưỡi dao chỉ cách cổ tôi 0,01 cm. Đáng ghét. Dám hạ dược bản tiểu thư. Nhớ ra rồi chứ? Cầm lấy, ngậm miệng lại cho tôi. Nếu anh dám tiết lộ ra ngoài một chữ, tôi sẽ cho người xử anh. Người đẹp. Số tiền này là để bịt miệng tôi. Vậy chuyện tôi cứu cô tính sao đây? Quét mã đi. Tài khoản Alipay đã nhận được 10 vạn tệ. Cảm ơn người đẹp. Quên hết chuyện tối qua đi. Nhớ kỹ, chúng ta chưa từng gặp nhau. Nếu chẳng may gặp nhau thì cũng cút xa bản tiểu thư ra. Anh muốn làm gì? Cô. Chìa khóa. Lão tử cứu cô, không biết ơn lại còn đánh ta. Đợi sau này ta có tiền, ta sẽ... Chào thiếu gia. Thiếu gia, hôm qua gặp hai tên lưu manh nhận mình là đại ca, hôm nay gặp một mỹ nữ nhận mình là thiếu gia. Mặt mình trông giống người khác đến vậy sao? Thiếu gia, thư ký Trương gia Băng Ngữ. Nếu hôm qua không có người nhận ra ngọc bội bàn long, bảo vật gia truyền của Long Thành Trương gia, Băng Ngữ còn chưa biết bao lâu nữa mới có thể tìm được ngài, lại là Long Thành Trương gia. Các người chắc chắn không nhầm chứ? Chỉ vì miếng ngọc bội rách nát tôi đeo thì tôi chính là thiếu gia của các ngươi sao? Đây là tư liệu điều tra của ngài. Trương Tinh Tinh, 23 tuổi, lớn lên ở cô nhi viện, làm công tác tình nguyện ở cô nhi viện 3 năm, sau đó làm bảo vệ ở khách sạn 6 tháng lẻ 3 ngày, sau đó vào một xưởng sửa xe, làm học việc 1 năm 3 tháng, rời khỏi tiệm sửa xe, bắt đầu giao đồ ăn đến giờ. Đúng không? Chẳng lẽ thằng nhóc nghèo sống hơn 20 năm nay như mình lại là người thừa kế gia sản vạn tỷ? Ở đây còn có kết quả so sánh DNA của ngài và lão gia. Ngài đích thực là cậu chủ nhà chúng tôi đã mất tích nhiều năm, cũng là người nắm giữ khối tài sản vạn tỷ của Long Thành Trương gia. Cậu chủ, lão gia muốn nói chuyện điện thoại với ngài. Tiểu Tinh, ta đã cử máy bay trực thăng đến đón con và Băng Ngữ cùng về nhà. Trương lão gia. Ông nội, con, hãy cho con thời gian để con tiêu hóa đã. 20 mấy năm rồi, đột nhiên thân phận thay đổi lớn như vậy, con phải bình tĩnh lại đã. Được, vậy thì ta chuyển trước 1 tỷ vào tài khoản cho con. Con giải quyết hết những việc cần giải quyết đi. Mấy ngày nữa ta sẽ đến đón con. Vì sự an toàn của con, ta sẽ giữ bí mật thân phận của con với mọi người. Băng Ngữ sẽ ở lại Sa Thị, luôn sẵn sàng nghe con điều động. Tài khoản Alipay đã nhận 1 tỷ. Đúng là 1 tỷ. Mình phải nhanh chóng báo tin này cho Lệ Na. Bạn gái của Trương Tinh Tinh, Lệ Na. Trương Tinh Tinh, tôi chẳng phải đã nói với anh không cho anh tùy tiện đến nhà tôi rồi sao? Em không cho anh đến là để dẫn đàn ông khác về đây, phải không? Căn nhà này vẫn là do tôi thuê cho cô đấy. Vậy thì sao? Chỉ với chút tiền ấy của anh, còn chưa bằng anh Vương của tôi một đêm tặng một đống tiền đâu. Giám đốc nhân sự tinh đầu, giám đốc Vương. Nana, người này là ai? Một thằng giao hàng rách nát, tặng quà cho em mấy ngày. Thật sự coi mình là bạn trai em rồi. Thằng giao hàng, vậy cũng khá vất vả đấy. Thảo nào không có sức để thỏa mãn Nana của tôi. Ghét anh quá đi. Anh không phải thích em như vậy sao? Cầm lấy, đây là biệt thự ở khu đế hào của anh. Lát nữa em dọn qua đó nhé. Đừng ở căn hộ tồi tàn này nữa, thiệt thòi cho bản thân. Cảm ơn anh.
Đợi đến tối rồi cảm ơn cũng không muộn. Thấy chưa? Anh Vương của tôi làm đầu tư đấy. Chỉ cần tùy tiện ra tay một chút thì không phải loại người nghèo kiết xác như anh có thể so sánh được. Không ngờ cô ta lại là loại người này. Vốn dĩ còn muốn ngay lập tức nói cho cô ta biết thân thế của mình. Này tên giao hàng, mua giúp tôi cái bao đi. Giao đến khu Đế Hào 103. Loại lớn nhé. Tối nay chúng tôi cần dùng. Sao hả? Không muốn sao? Cầm lấy. Số còn lại coi như là cô ấy trả tiền thuê nhà cho anh. Lão tự phải rút hết tiền ra, đập mất mạng hắn. Khu Đế Hào, Trương thiếu gia, môi trường và an ninh ở đây đều là tốt nhất, tuyệt đối xứng đáng với thân phận của ngài. Con hồ ly tinh này còn dám đến ở nhà tôi sao? Cút ngay. Vương phu nhân, vợ giám đốc Vương. Nếu không bà đây lột sạch quần áo của cô rồi ném ra đường đấy. Anh Vương, anh nói gì đi chứ? Anh không phải nói anh thật lòng yêu em sao? Anh không phải nói sẽ ly hôn với cô ta và mãi mãi bảo vệ em sao? Anh Vương, cút. Còn thật sự coi mình là thứ gì quý giá sao? Chơi với cô đã là nể mặt lắm rồi. Chơi, rước họa vào thân. Về xem bà này xử lý anh thế nào. Đây chẳng phải là Vương phu nhân sao? Sao thế? Vừa dọn vào nhà to đã bị đuổi ra rồi sao? Trương Tinh Tinh, sao anh lại ở đây? Không phải em nói căn nhà này tốt sao? Anh đến đây mua một căn. Chỉ dựa vào anh. Anh đến tìm tôi phải không? Đừng phí công vô ích nữa. Tôi thà lấy người giàu làm tiểu tam cũng sẽ không gả cho loại người nghèo kiết xác như anh. Thật ngại quá. Không biết từ đâu ra mụ đàn bà điên. Tôi sẽ tìm người đuổi cô ta đi ngay. Bảo vệ, đuổi đi. Tôi nói cho các người biết, hắn ta không có tiền, hắn ta chỉ là một tên nghèo kiết xác. Mời ngài đi lối này. Biệt thự Tiêu gia. Trương thiếu gia, căn hộ này là căn hộ đẹp nhất của khu chung cư. Ngài ở đây mới xứng với thân phận cao quý của ngài. Ngài xem đi. Tiểu Hoàng, dẫn khách hàng đến xem nhà sao? Phải. Căn nhà của tôi không phải ai muốn mua cũng mua được. Tiêu phu nhân, bà không biết đấy thôi. Vị này chính là Vương quản lý. Căn nhà này bao nhiêu tiền? 5.000 vạn. Chỉ với cái bộ dạng này của cậu, cả đời này e rằng ngay cả một cái nhà vệ sinh cũng không mua nổi. Ghét nhất loại người hất mặt lên trời khinh thường người khác. Bây giờ thứ mà lão tử không thiếu nhất chính là tiền. Xem lão tử dùng tiền đập mất mạng bà thế nào. Tôi trả cho bà 5.500 vạn. Trả hết 5.500 vạn. Đôi mắt già này của tôi hoa mắt rồi. Nhất thời không nhìn rõ dung nhan thật của cậu. Cậu xem cậu này, dung mạo phi phàm, khí chất hơn người. Vừa nhìn qua là biết ngay là người cao quý. Vừa rồi mạo phạm rồi, xin hãy tha thứ. Nào mời vào, cứ tự nhiên xem. Tiểu Hoàng, tôi nói là sáng nay tôi vừa ngủ dậy, mí mắt trái cứ giật giật. Thì ra là quý nhân đến. Đúng vậy, 5.000 vạn đã khiến bà hiện nguyên hình rồi. Có tiền thật tốt. Đã thiệt, căn nhà này không bán. Bà chỉ là một người giúp việc, có tư cách gì mà bán nhà của ba tôi? Ba cô đã mất tích rồi. Căn nhà này là tài sản chung của tôi và ba cô. Tôi nói bán là bán. Thì ra đây là nhà của cô ta. Vậy vị này chính là nhị phu nhân trong truyền thuyết. Xem ra việc người giúp việc leo lên làm bà chủ là sự thật rồi. Đợi đã, chủ tịch tập đoàn Tiêu Thị cũng mất tích rồi. Lý Như Mai, dù thế nào tôi cũng sẽ không dọn đi. Tôi muốn ở đây chờ ba tôi về. Ba cô nợ 10 tỷ đã bỏ chạy rồi. Cô còn mong ông ta quay lại trả nợ cho cô sao? Ông ta chỉ là một kẻ ích kỷ. Các người không có tư cách nói ba tôi như vậy. Căn nhà này các người có bán hay không? Bán, không bán. Sao lại là anh ta? Bán. Sổ đỏ này vốn là tên của tôi. Tôi nói bán là bán. Tôi cho bà 6.000 vạn. Tất cả đồ đạc đều để lại, cũng đỡ cho tôi phải sắm sửa. 6.000 vạn. Tất cả mọi thứ trong căn nhà này đều là của cậu, bao gồm cả cô ta cũng là của cậu. Được. Vương quản lý, hai người ra ngoài làm thủ tục đi. Được. Trương tổng hào phóng thật. Vậy chúng tôi đi làm thủ tục đây. Cậu cứ tự nhiên. Tôi đã nói là căn nhà này không bán. Căn nhà này có bán hay không, không phải cô nói là được. Nếu cô không muốn dọn đi thì cô cầu xin Trương tổng đi. Với nhan sắc của cô, chỉ cần chịu nằm dưới thân hắn ta. Good.
Biến thái quá. Nhất thiết phải vậy sao? Chúng ta đã ký hợp đồng rồi, phải đáp ứng vô điều kiện mọi yêu cầu hợp lý của chủ nhà. Một ngày trước, Trương tổng, chúng ta đi làm thủ tục thôi. Không phải anh là người giao đồ ăn sao? Sao đột nhiên lại có nhiều tiền thế? Tôi trúng số, không được sao? Đúng rồi, bây giờ đây là nhà tôi, cô cũng có thể đi rồi. Không, đây là nhà tôi. Từ nhỏ tôi đã sống ở đây. Tôi không quan tâm. Tôi không đi, tôi muốn ở đây chờ ba tôi về. Đừng khóc nữa. Ông đây ghét nhất là thấy con gái khóc, nhất là con gái đẹp. Cô ấy cũng thật đáng thương, vốn là nàng công chúa được nuông chiều, một đêm ba mất tích, còn gánh trên mình khoản nợ khổng lồ. Mình là từ không tiền thành có tiền, nhưng như cô ấy, từ có tiền thành không tiền, người bình thường thật sự khó mà chấp nhận được. Vậy cô có thể không đi. Tôi không cần anh thương hại, còn giận dỗi với mình nữa. Tôi không phải thương hại cô. Vừa rồi cô cũng nghe thấy rồi đấy. Mẹ kế cô nói 6.000 vạn đã bán tất cả mọi thứ trong phòng cho tôi. Bây giờ cô là của tôi rồi. Cô đừng hiểu lầm. Ý tôi là bây giờ tôi đang thiếu người giúp việc. Nếu cô đã muốn ở lại, vậy thì cô ở lại làm giúp việc cho tôi. Anh quá đáng lắm rồi. Tiểu thư tôi đây, 1 triệu một tháng. Bà hiện tại đang mất tích, để kiếm tiền lại có thể ở lại trong nhà. Mình chỉ có thể nhẫn nhịn trước đã. Được, nhưng đừng có đắc ý. Đợi ba tôi về, sẽ mua lại căn nhà này cho tôi. Được. Ngài là chủ nhà, mọi thứ nghe theo sự sắp xếp của ngài. Tôi khát rồi. Ly không phải ở ngay trước mặt anh sao? Tôi trả cho cô mức lương cao như vậy, rót cho tôi ly nước cũng không quá đáng chứ. Được. Công chúa xa cơ thất thế, trêu chọc cũng khá thú vị của anh. Cô làm gì vậy? Xin lỗi anh, tôi không cố ý. Còn ngẩn ra đó làm gì? Mau lên, lấy cho tôi bộ đồ sạch sẽ. Đồ gì thế này? Còn mặc được nữa không? Tiểu gia ta giờ cũng là người có tiền rồi, bộ đồ này đúng là nên thay rồi. Đi, theo tôi đi mua đồ nào. Đi đâu? Thay đồ. Tiểu Tiêu, cô đi lấy xe đi. Làm gì thế? Nhẹ chút đi. Ngài chính là ông nội của con. Gia chủ Trương gia, Trương lão gia. Ông nội, nếu ông muốn gặp con thì chỉ cần gọi một cuộc điện thoại là được, cần gì phải tốn nhiều công sức như vậy. Người thừa kế của Long Thành Trương gia. Cho dù bây giờ ta không công khai thân phận của con, thì sớm muộn gì cũng sẽ có người đánh hơi được mà đến giỏ la. Đến lúc đó, tên bay đạn lạc không biết bao nhiêu mà kể. Đây chính là bài học đầu tiên mà ông dạy cho con. Phải luôn luôn cảnh giác. Không ngờ hai ông cháu lần đầu gặp mặt lại là như thế này. Xem ra cái chức người thừa kế Trương gia này cũng không dễ dàng gì. Tiểu Tinh, xin lỗi, đã để con chịu khổ suốt bao nhiêu năm qua. Ông nhất định sẽ bù đắp cho con. Ta nghe nói 1 tỷ của con tiêu xài cũng gần hết rồi. Băng Ngữ sẽ đưa cho con thêm một cái thẻ không giới hạn. Con muốn tiêu xài thế nào thì tiêu, không giới hạn. Xem ra tiền của Trương gia cả đời này mình cũng tiêu không hết. Biệt thự Tiêu gia,
Đây là cái gì? Cháy khét hết rồi. Tôi đã nói là tôi không biết nấu ăn mà. Tôi nghi là cô cố ý đúng không? Các người là ai? Nhà họ Tiêu nợ tiền chúng tôi chưa trả. Lấy đồ vật trừ nợ. Không được sao? Đây là nhà tôi. Các người xâm nhập gia cư bất hợp pháp. Nhà họ Tiêu đã bán căn nhà này cho tôi rồi. Khỉ gió, tao tin mày mới lạ. Đại tiểu thư nhà họ Tiêu vẫn còn ở đây. Tôi đã nói rồi, đây là nhà tôi. Tất cả mọi thứ đều là của tôi, kể cả cô ta. Đại ca xin lỗi, chúng tôi chỉ đến tìm nhà họ Tiêu đòi nợ thôi. Thái độ vừa rồi, tôi cứ tưởng các người đến cướp người. Không có, chúng tôi cũng bị ép buộc thôi. Nếu không lấy được gì về, chúng tôi cũng khó ăn nói lắm. Mình cứ tưởng anh ta chỉ đột nhiên phát tài. Mình nhìn cái khí thế này, anh ta chắc chắn còn có bối cảnh khác. Vậy các người là người của Dung Thành? Đúng. Nhưng thời hạn trả nợ vẫn chưa đến. Một công ty lớn lại dùng cách thức hèn hạ như vậy để đòi 10 mấy tỷ, không hợp lý lắm. Tôi nói với ông chủ của các người, nhà họ Tiêu sẽ không quỵt nợ. Không tìm được ba tôi thì có thể tìm tôi, nhưng trong thời hạn quy định. Đừng đến làm phiền tôi nữa. Hiểu rồi. Cút đi. Xem ra nhà họ Tiêu có mối quan hệ phức tạp. Tiêu Kiến Quốc nợ nần bỏ trốn, Lý Thánh Thiên bỏ thuốc Tiêu Uyển. Bán nhà xong, lại có người đến bắt cóc. Phòng ngủ của Trương Tinh Tinh. Mặt trời mọc đằng Tây rồi. Chưa từng thấy cô tích cực chủ động như vậy. Xem ra là có việc cầu xin ta rồi. Anh làm gì vậy? Đây là thái độ của kẻ đi cầu xin người khác sao? Hắn làm sao biết được? Có chuyện gì thì nói đi. Tôi muốn mượn anh ít tiền. Tôi sẽ càng nỗ lực làm việc hơn. Nỗ lực kiểu gì? Chẳng lẽ là muốn... Anh đừng hòng. Một câu thôi. Anh rốt cuộc có cho mượn hay không? Tôi có thể viết giấy mượn. Cô chỉ là bảo mẫu của tôi. Chúng ta chẳng phải thân thích gì cả. Cho dù tôi có nhiều tiền như vậy, dựa vào cái gì mà cho cô mượn chứ? 10 tỷ, cô tưởng dễ trả vậy sao? Không cho mượn thì thôi, tôi tự nghĩ cách. Cái đống hỗn độn nhà cô không đơn giản chỉ là 10 tỷ thôi đâu. Việc điều tra Dung Thành mà ta giao cho các ngươi điều tra đến đâu rồi? Thiếu gia, chúng tôi điều tra được Dung Thành mà nhà họ Tiêu nợ tiền là một công ty mới. Ông chủ đứng sau rất bí ẩn, không tra được bất kỳ thông tin liên quan nào. Xem ra nhà họ Tiêu rất có thể là bị người ta gài bẫy rồi. Hiện tại vẫn chưa thể khẳng định. Đúng rồi, chúng tôi phát hiện Lý Thánh Thiên hình như có quay lại với Dung Thành, chưa nắm được bằng chứng cụ thể. Tiểu Uyển, đừng đi mà. Dạo này mọi người đều không liên lạc được với cô. Nghe nói ba cô nợ 10 tỷ rồi bỏ trốn. Có thật không vậy? Trong nhà gặp khó khăn, sao không nói với chúng tôi? Hay là thế này, tối nay tôi hẹn vài người bạn, mọi người cùng nhau nghĩ cách giúp cô. Cảm ơn cô. Cảm ơn gì chứ? Chúng ta là chị em tốt mà. Cô mau về nhà chuẩn bị đi. Tôi lát nữa gửi địa điểm cho cô. Tạm biệt. Nào cạn ly. Nhị thiếu gia Trần gia Trần Lượng, Tiêu Uyển muội muội, đã lâu không gặp. Lại đây ngồi với anh. Trần thiếu, trong mắt anh chỉ có Tiêu Uyển, chẳng còn em nữa rồi. Sao lại thế được? Nếu không phải nhờ em, làm sao chúng ta mời được Tiêu đại tiểu thư chứ? Cô ấy bình thường chưa bao giờ tham gia các buổi tiệc của chúng ta, phải đó. Đến muộn tự phạt một ly đi. Nhanh lên, uống đi. Cô còn muốn vay tiền không? Tiêu đại tiểu thư tiểu lượng thật tốt. Kính Tiêu tiểu thư một ly. Nào, để tôi kính cô một ly. Tiêu đại tiểu thư tiểu lượng thật tốt. Nào, thêm một ly nữa.
Tôi không uống nổi nữa. Đừng có không biết điều. Thật sự tưởng mình là Tiêu đại tiểu thư sao? Nghe nói dạo này cô đang đi khắp nơi vay tiền. 10 vạn một ly. Chỉ ít quá sao? Vậy 1.000 vạn. Cô đi với tôi 1 tháng. Tôi là đi vay tiền chứ không phải bán thân. Đi với nhau thì có gì chứ? Trần Thiếu vừa đẹp trai vừa giàu có. 1.000 vạn đủ cho cô mua bao nhiêu cái túi rồi? Dám phá hỏng chuyện tốt của bản thiếu gia. Bản thiếu gia là bố mày, người của bố mày mà mày cũng dám động vào. Vừa rồi là cái tay này phải không? Anh có biết nhà chúng tôi là ai không? Nửa xa thị này là của nhà họ Trần tôi. Sao mày dám? Tao mặc kệ mày là ai. Tôi sai rồi. Mày cứ chờ đấy. Đây là cách cô kiếm tiền sao? Định bán mình đi sao? Tôi không có. Nếu không phải chiều nay tôi tình cờ gặp cô ở cửa hàng đồ cổ, phái người theo dõi cô, thì bây giờ cô đã bị bọn họ ăn đến mẩu xương cũng không còn. Cảm ơn anh. Cô đột nhiên khách sáo thế này, tôi cảm thấy không quen. Tuy tôi đã cứu cô 2 lần, nhưng cô đừng có yêu tôi đấy nhé. Tự mình đa tình. Đúng rồi. Tôi phải nhắc nhở cô một chút. Thay vì đi khắp nơi vay tiền, không bằng quan tâm nhiều hơn đến nội bộ Tiêu thị. Nếu không, chưa kịp vay được tiền, Tiêu thị sẽ không còn nữa. Ý gì? Tiêu thị ngày mai sẽ triệu tập đại hội cổ đông. Có nên phá sản thanh toán hay không? Tôi Đường Đường là đại tiểu thư nhà họ Tiêu, sao lại không vào được công ty của chính mình chứ? Hôm nay là hội đồng quản trị của tập đoàn Tiêu thị. Hình như chỉ có cổ đông và đại diện cổ đông mới có thể tham gia. Nếu tôi nhớ không nhầm, Tiêu đại tiểu thư cô, nhưng lại không có một chút cổ phần nào. Sao bà lại vào được? Con trai tôi bao nhiêu năm nay cẩn mẫn làm việc cho tập đoàn Tiêu thị. Tôi làm lụng vất vả phục vụ Tiêu Kiến Quốc. Ông ấy chia cho 2 mẹ con chúng tôi một chút cổ phần, không quá đáng chứ? Cho tôi vào. Tiêu tiểu thư làm người phải học cách nhìn rõ tình thế. Được rồi, đi nhanh lên. Sao anh lại đến đây? Mời mọi người. Mọi người cũng biết Tiêu tổng nợ 10 tỷ. Bây giờ không biết ông ấy đi đâu rồi. Chúng ta cứ gánh như thế này cũng không phải là cách. Vậy nên tôi đề nghị phá sản thanh toán, sau đó tiến hành tái cấu trúc tài sản, đảm bảo lợi ích tối đa cho các cổ đông ở đây. Tôi không đồng ý. Lý Thánh Thiên, anh dựa vào đâu mà ngồi đó? Bố cô bỏ chạy rồi. Nếu không phải con trai tôi tạm thời làm giám đốc, công ty này đã sớm tiêu đời rồi. Là các người vì muốn có được Tiêu thị đã lên kế hoạch cho tất cả những chuyện này. Bố tôi mất tích có phải cũng là do các người giở trò không? Tôi và Tiêu Kiến Quốc dù sao cũng là vợ chồng, chưa đến mức làm ra loại chuyện này. Cô bớt ngậm máu phun người ở đây đi. Cẩn thận tôi kiện cô tội vu khống. Xem ra việc Tiêu Kiến Quốc mất tích bà ta thực sự không biết. Các người vội vàng bán tháo thanh lý như vậy, chẳng lẽ không phải vì muốn đổi Tiêu thị thành tên của các người sao? Tiểu Huyền, phá sản thanh toán, tái cấu trúc vốn, đảm bảo lợi ích của các cổ đông. Tiêu thị không chỉ là của nhà họ Tiêu, chính là hắn thực sự là một tên hình người dạ thú, có thể ra tay với em gái mình. Tôi muốn xem hắn có thể giả vờ đến khi nào. Nếu em có ý kiến, vậy chi bằng chúng ta để các cổ đông giơ tay biểu quyết. Là tuyên bố phá sản, hay là cứ gánh 10 tỷ này đợi Tiêu tổng giám đốc quay lại? Đúng, bỏ phiếu biểu quyết. Tôi đồng ý, tôi bỏ phiếu phá sản. Tôi đồng ý. Tôi đồng ý. Tiểu Huyền, em cũng thấy rồi đấy. 6 so với 0 chính là kết quả này. Đợi đã, tôi không đồng ý. Tôi cũng không đồng ý. Mấy người làm sao vậy? Không phải đã nói rõ rồi sao?
Tổng tài, đã theo chỉ thị của ngài, tiết lộ cho mấy vị cổ đông bên trong là tinh đầu chúng ta có ý định thu mua Tiêu thị. Làm tốt lắm. Mấy lão già này vừa nhận được tin liền thay đổi thái độ, hoãn lại thời gian Tiêu thị phá sản. Chỉ có như vậy, bọn họ mới có thêm nhiều con bài mặc cả, thương lượng giá cả với tinh đầu chúng ta để đạt được lợi ích tối đa cho họ. Tổng tài quả không hổ danh là người nhà họ Trương, thật cao tay, đều là lũ cáo già cả. Tiêu Huyền, đấu với bọn họ e là không dễ. Tổng tài, Băng Ngữ vẫn không hiểu tại sao ngài lại giúp Tiêu tiểu thư. Chẳng lẽ ngài đối với cô ấy, nếu cô gặp khó khăn, tôi cũng sẽ giúp cô. Tổng tài, Băng Ngữ chỉ biết giúp ngài giải quyết phiền phức, sẽ không gây thêm phiền phức cho ngài. Không ngờ lại bị thả thính ngược lại. Mời ngài dùng. Thật là càng ngày càng biết điều. Sao hả? Chẳng lẽ còn muốn hầu hạ lên giường? Cô biết đấy, tôi chưa bao giờ là chính nhân quân tử. Con bé này lại không phản kháng. Anh có thể giúp tôi ở lại Tiêu thị không? Anh nhất định có cách. Lần trước tôi đã nói rồi, cầu xin phải có thái độ cầu xin. Cô, bây giờ tôi chỉ có thể vào công ty mới có khả năng tìm được manh mối cha tôi mất tích. Cầu xin anh giúp tôi thêm lần nữa. Con bé này cũng biết cách chơi với lửa đấy. Alo, tổng tài, muộn thế này còn tìm tôi, chẳng lẽ là muốn tôi giúp anh giải khuây nỗi cô đơn? Mấy cô này, sao cô nào cũng giỏi thả thính vậy? Nói chuyện chính đi. Hôm sau sắp xếp cho tôi và Tiêu Huyền vào Tiêu thị. Điều này khó lắm sao? Không có, chỉ là hai tên bắt cóc đó vẫn chưa tìm thấy. Với thế lực của Long Thành Trương gia, tìm hai người không phải là chuyện khó, trừ phi có người cố tình che giấu. Nhưng với thực lực của Lý Thánh Thiên, tuyệt đối không thể làm được như vậy. Vì vậy tôi lo lắng. Sao cậu lại ở đây? Không ai báo cho cậu sao? Tôi là tổng giám đốc của Tinh Đầu. Vì để đánh giá giá trị thị trường của Tiêu thị, tôi sẽ tạm thời làm việc ở đây. Không có vấn đề gì chứ, Lý tổng? Tổng giám đốc của Tinh Đầu. Tôi nghe nói biệt thự Tiêu gia cũng là do cậu mua. Cậu toan tính như vậy là vì muốn tiếp cận Tiêu Huyền phải không? Tôi khuyên cậu tốt nhất nên tránh xa cô ấy ra. Tiêu Huyền, sao em lại đến đây? Hiện tại tôi là thư ký của Trương tổng. Trương tổng làm việc ở đây, tôi đương nhiên là ở đây rồi. Vậy cô phải hầu hạ Trương tổng cho tốt đấy. Yên tâm, vì Tiêu thị, tôi nhất định sẽ càng cố gắng hơn. Được, vậy thì chúng ta hãy chờ xem. Sao người ta vừa đi là siêu liên? Cảm ơn anh đã luôn giúp đỡ tôi, còn đưa tôi vào Tiêu thị, cho tôi cơ hội tìm chứng cứ. Bình thường lúc này, nữ chính đều lấy thân báo đáp rồi. Này, cô có phải cũng muốn tôi đi tìm chứng cứ đây? Thử xem. Lần trước cô làm bánh mì nướng, tôi vẫn còn nhớ mãi. Thịt bò này cô chắc chắn ăn được chứ? Không ăn thì thôi. Bị thương rồi. Từ nhỏ đến lớn đều là người khác chăm sóc tôi. Tôi còn chưa từng nghĩ tới có một ngày mình sẽ làm bảo mẫu nấu cơm cho người khác. Để chiên miếng bít tết này, tôi đã học trên mạng rất lâu. Từ khi cha tôi xảy ra chuyện, tất cả mọi người xung quanh hoặc là tránh tôi thật xa, hoặc là tìm mọi cách muốn hút cạn chút máu cuối cùng của Tiêu gia. Chỉ có anh, mặc dù bề ngoài luôn bắt nạt tôi, nhưng mỗi lần đều có thể xuất hiện khi tôi cần. Dần dần, tôi hình như không còn bài xích anh nữa. Tôi chỉ muốn làm chút gì đó cho anh. Vậy nên miếng bít tết này là làm
Để cảm ơn tôi. Không ngờ đại tiểu thư kiêu ngạo ngang ngược trước kia còn có lúc đáng yêu như vậy. Ngon. Thật sao? Tay nghề của cô tiến bộ rồi. Tổng tài, hai tên bắt cóc đó đã tìm thấy rồi. Được, đợi tôi tới. Tôi ra ngoài một chuyến. Muốn biết tin tức của ba cô thì đến chỗ tôi. Đắc tội với bổn thiếu gia, không kẹp nuôi làm người, còn đưa Tiêu Uyển đi khắp nơi gây chuyện. Có trách có người không vừa mắt ngươi, kêu ta ở đây chặn ngươi lại. Ta cảnh cáo ngươi, các ngươi không chọc nổi tiểu gia ta đâu. Bớt giả vờ đi. Lần trước thua ngươi là do ngươi mang theo người. Lần này ta sẽ không cho ngươi cơ hội đâu. Lấy mạng hắn cho ta. Ai? Ta còn tưởng là ai, hóa ra là một đại mỹ nhân tự đưa tới cửa. Nhưng đừng vội, đợi ta xử lý xong hắn rồi chúng ta từ từ chơi. Cẩn thận. Ngươi dám động thủ với ta, ngươi biết anh của ta là ai không? Để Trần Kính Tùng biết ngươi đắc tội với người của Trương gia, xem hắn có lột ra ngươi không. Đi. Ông nội không phải nói thân phận của ta phải giữ bí mật sao? Gần đây trong giang hồ luôn có người dò hỏi tin tức của ngài, chi bằng trực tiếp nói cho bọn họ biết ngài là người của Trương gia, như vậy cũng có lợi cho việc bảo vệ thân phận của ngài. Ngài yên tâm, lão gia đã đồng ý rồi. Khó trách Trần Lượng có thể nắm được hành tung của ta. Hóa ra là có người âm thầm điều tra ta. Là ai lại hứng thú với ta như vậy? Có trách có người không vừa mắt ngươi, bảo ta ở đây chặn ngươi lại. Là Lý Thánh Thiên. Không ổn rồi, Tiêu Uyển gặp nguy hiểm. Cha ta ở đâu? Đừng vội, em gái. Gọi một tiếng anh trai, anh sẽ nói cho em biết. Lý Thánh Thiên, ngươi là đồ khốn. Đợi cha ta về nhất định sẽ lấy mạng ngươi. Cha em sẽ không về đâu. Ngoan, nghe lời anh trai. Anh trai sẽ đối xử tốt với em. Ngươi đã làm gì cha ta? Ta có thể làm gì ông ấy? Muốn trách thì chỉ có thể trách số ông ấy không tốt. Người của lão tử mà ngươi cũng dám động vào. Sao cô lại một mình đến gặp hắn? Hắn nói hắn biết tung tích của cha. Xin lỗi, đáng lẽ tôi nên nói với cô sớm hơn. Đưa người lên đây. Chính hắn ta chỉ thị cho chúng tôi bỏ thuốc cô, bảo chúng tôi trói cô lên giường của hắn. Chúng tôi chỉ là lấy tiền làm việc. Xin hãy tha cho chúng tôi. Đừng sợ, có ta ở đây, sẽ không còn ai làm hại cô nữa. Cút. Cảm ơn Trương thiếu. Không ổn rồi, hắn chạy rồi. Biệt thự Tiêu gia. Xin lỗi, đều tại tôi. Nếu không phải vì tôi, anh cũng sẽ không chọc giận bọn họ.
Thật ra người nên nói xin lỗi là tôi. Thật ra tôi đã biết từ lâu, người bắt cóc cô là Lý Thánh Thiên. Lúc đó sợ gây chuyện, nên không dám nói với cô, cho đến khi tôi thay đổi thân phận. Ở Tiêu thị thấy Lý Thánh Thiên ra sức diễn trò trước mặt cô. Tôi vừa lo lắng vừa sợ hãi. Tôi chỉ có thể để cô đóng giả làm thư ký của tôi. Như vậy tôi mới có thể bất cứ lúc nào cũng bảo vệ cô. Tôi đã bảo Băng Ngữ bắt hai tên bắt cóc đó về, chuẩn bị vạch trần bộ mặt thật của hắn trước mặt mọi người. Không ngờ vẫn chậm một bước. Anh vừa nói vì để bảo vệ tôi. Đương nhiên, người của tôi thì tôi phải bảo vệ. Ai là người của anh chứ? Cô là bảo mẫu của tôi mà. Thiếu gia, có người muốn gặp cậu. Hắn là Trần Kính Tùng, anh trai của Trần Lượng, chủ tịch tập đoàn Trần Thị. Hầu hết các ngành nghề mờ ám ở Sa Thị đều là của hắn. Đến tận cửa gây sự rồi. Trương tổng, tôi đưa theo đứa em trai có mắt như mù. Đại thiếu gia Trần gia, Trần Kính Tùng, đến đây tạ lỗi với ngài. Trần gia chúng tôi chỉ sau một đêm, tất cả các ngành nghề đều bị niêm phong. Ngài đây là muốn ép chúng tôi vào đường cùng sao? Là cô làm sao? Đương nhiên, làm ngài bị thương thì phải trả giá. Cẩn thận. Hơn nữa anh còn vì ta. Quỳ xuống. Xin lỗi Trương tổng, là tôi có mắt như mù. Tôi là thứ rác rưởi. Tôi đúng là đồ súc sinh. Mong ngài đại nhân đại lượng tha thứ cho tôi. Tôi xin dập đầu tạ lỗi với ngài. Tạ lỗi với ngài. Nếu ngài chưa hả giận, tôi sẽ tự tay phế hắn. Thôi được rồi, sau này sẽ có lúc cần đến ngươi. Cảm ơn Trương tổng. Văn phòng của Lý Thánh Thiên đã trống không. Tất cả tài liệu đều không tìm thấy, bao gồm cả những tài liệu liên quan đến Dung Thành. Tôi nghi ngờ hắn ta chắc đã chuẩn bị từ trước. Xem ra hợp đồng giữa Tiêu thị và Dung Thành thực sự có vấn đề. Nếu không Lý Thánh Thiên sẽ không cứ khăng khăng làm lớn chuyện. Chuyện của Dung Thành điều tra đến đâu rồi? Lý Thánh Thiên vẫn luôn có qua lại với Dung Thành. Tôi nghi ngờ Lý Thánh Thiên cùng lắm chỉ là một con tốt thí. Người của Dung Thành mới là kẻ đứng sau. Vậy kẻ đứng sau hắn đã tra ra chưa? Vẫn chưa. Dù thế nào, nhất định phải tìm được Lý Thánh Thiên. Đúng rồi, chúng ta có thể thử xem Trần Kính Tùng có hữu dụng không. Thoải mái không anh? Thoải mái lắm. Em gái, lát nữa anh cũng sẽ khiến cho em thoải mái như vậy. Anh đừng vội, lát nữa sẽ đến lượt anh. Được. The film was translated and narrated by M Media. Thuốc đã có tác dụng chưa? Thuốc đã có tác dụng rồi. Dù hỏi gì, hắn cũng sẽ thành thật trả lời. Tập đoàn Tiêu thị và hợp đồng nợ của Dung Thành, rốt cuộc là chuyện gì? Hợp đồng là giả. Trước khi Tiêu Kiến Quốc biến mất, tôi đã lừa ông ta ký. Vậy nên là do ngươi làm, rồi ngụy tạo thành ông ta nợ 10 tỷ, không có khả năng trả nợ, nên bỏ trốn phải không? Không phải tôi, là ông chủ đứng sau Dung Thành. Hắn ta hứa với tôi, Tiêu Kiến Quốc biến mất, Tiêu thị sẽ là của tôi. Ông chủ đứng sau Dung Thành là ai? Không biết. Tôi chỉ biết hắn họ Trương. Có lần tôi đến gặp hắn, thư ký của hắn nói vậy. Còn lại tôi không biết gì cả. Phái người đi điều tra nhà họ Trương, xem có ai mua bất động sản ở Sa Thị không. Vâng, lão gia, bên này điều tra được việc Tiêu Kiến Quốc, chủ tịch Tiêu thị mất tích, có thể liên quan đến nhị gia. Trước tiên đừng nói với Tiểu Tinh chuyện Tiêu Kiến Quốc giải thích thế nào, tùy cô xử lý. Còn nữa, tại sao nhị gia lại muốn trừ khử Tiêu Kiến Quốc? Vẫn phải tiếp tục điều tra, tuyệt đối không được để lộ tin tức. Hiểu rồi. Phòng họp tập đoàn Tiêu thị, hợp đồng nợ của tập đoàn Tiêu thị và Dung Thành rốt cuộc là chuyện như thế nào? Hợp đồng là giả. Trước khi Tiêu Kiến Quốc mất tích, tôi đã lừa ông ta ký vào hợp đồng này. Không thể nào. Đoạn ghi âm này là giả. Con trai tôi không thể làm chuyện như vậy. Sự thật đã rõ ràng rồi. Hợp đồng nợ 10 tỷ là do Lý Thánh Thiên cấu kết với Dung Thành gài bẫy bố tôi. Còn gì để chối cãi nữa. Tôi không tin. Con trai tôi đâu? Chắc chắn là các người đã bắt cóc nó, ép nó phải nói như vậy. Con trai bà,
Giờ này chắc đang đạp máy khâu rồi. Hai mẹ con này đúng là đồ ăn cháo đá bát. Ném bà ta ra ngoài cho ta. Các người làm gì vậy? Tôi là phu nhân chủ tịch. Các người làm gì vậy? Vậy việc Tiêu chủ tịch mất tích cũng là do Lý Thánh Thiên làm sao? Việc Tiêu chủ tịch mất tích là do ông ta sau khi biết mình nợ 10 tỷ, sợ không gánh vác nổi nên đã chọn bỏ trốn, không liên quan đến người khác. Sao có thể? Ba tôi không phải là người vô trách nhiệm, ông ấy tuyệt đối sẽ không bỏ trốn. Tiểu Huyền, đừng kích động. Nợ 10 mấy tỷ, ai cũng sẽ sợ hãi. Trước đó còn đoán Lý Thánh Thiên cùng lắm chỉ là một quân cờ. Bây giờ sao không nhắc đến nữa? Kẻ đứng sau Dung Thành là ai? Băng Ngữ có phải đang che giấu điều gì không? Băng Ngữ, tình hình bên Dung Thành thế nào rồi? Dung Thành chỉ là một công ty rỗng tuếch. Người của chúng ta đã đến đó rồi. Thực sự không có ai. Hiện tại tôi đã tăng cường thêm người. Có lẽ mình đã nghĩ nhiều rồi. Biệt thự Tiêu gia, biệt thự của Trương Tinh Tinh, thư ký Băng. Cô như vậy sẽ khiến người khác nghĩ cô đang quyến rũ tôi đấy. Tổng giám đốc, nếu ngài có nhu cầu gì khác, Băng Ngữ cũng sẽ đáp ứng ngài. Dù sao, có việc thì thư ký làm, không việc thì làm thư ký. Tổng giám đốc, vậy mà không chịu nổi rồi. Thư ký Băng, chúng ta mau đi thôi. Vào ngày đầu tiên đi làm đừng đến muộn. Ngài thiếu gia, đây là Trương tổng giám đốc của chúng tôi. Con trai của ngài Thị, ngài Hoành. Không ngờ Trương tổng lại trẻ như vậy. Nào, Trương thiếu gia, mời ngồi. Xin lỗi ngài thiếu gia, đã làm gián đoạn cuộc vui của anh. Hôm nay chúng tôi đến đây là để nói chuyện tiền thuê nhà. Nói xong chúng tôi sẽ đi ngay. Chuyện tiền thuê nhà này, thật ra tôi không muốn thuê nữa phải không? Không sao cả. Còn 1 tháng nữa là đến hạn hợp đồng. Tôi sẽ đăng thông tin cho thuê ngay lập tức. Anh có thể dọn đi. Trong vòng 1 tháng tôi thật sự gặp vấn đề về luân chuyển vốn. Tình hình cũng đã nói với Băng đại mỹ nữa rồi. Anh làm ơn giúp đỡ cho tôi thêm vài ngày. Đợi chuyện này qua đi, tôi nhất định sẽ trả hết. Tôi cũng chỉ làm theo hợp đồng. Dù sao cũng liên quan đến 300 triệu tiền thuê nhà. Tôi và ngài thiếu gia mới gặp lần đầu. Việc này không muốn giúp. Anh, ngài gia và Trương gia có quan hệ bạn bè lâu năm. Trương thiếu gia cũng sẽ không vì 300 triệu tiền thuê nhà mà làm phiền đến bậc trưởng bối của Trương gia và ngài gia đâu. Vậy thì thế này đi, tôi cũng thích chơi bài. Chi bằng chúng ta đánh cược một ván, lấy 300 triệu này làm tiền cược, xem ngài thiếu gia có thể thắng lại 300 triệu này không. Được. $20 triệu. Theo. Trương thiếu gia, anh không xem bài mà đã theo. Chẳng lẽ là không biết chơi? Đừng có quỵt nợ khi thua đấy. Hắn đang giở trò gì vậy? $40 triệu. Lần này chắc biết sợ rồi chứ. Theo. Anh ta có sảnh 9 tới đầm, cũng không lớn bằng bộ ba của mình. Mời. Tứ quý gia, trời cũng đang giúp ta. 80 triệu. Ngài thiếu gia, thế này đi, hay là chơi lớn một chút. Tôi thêm 1 năm tiền thuê nhà, 300 triệu. Trong tay anh ta rốt cuộc là bài gì? Lẽ nào là thùng phá sảnh? Nếu ta thua, lại thêm 200 triệu tiền nợ. Bây giờ dừng lại chỉ mất 80 triệu. Đã nhường rồi. Cái gì? Trương thiếu gia thật khí phách. Một tay bài thối mà bị anh đánh thắng. Thật bội phục. Ngài thiếu gia quá lời. Thật ra tôi cũng thắng không vẻ vang gì, bởi vì anh nợ 300 triệu, nợ nần chồng chất. Tôi cũng nắm được điểm này mới dám chơi lớn với anh. Quả nhiên là người nhà họ Trương. Yên tâm, tiền nợ anh tôi nhất định sẽ nghĩ cách trả hết. Không cần. Hôm nay tôi đến chỉ muốn kết bạn với ngài thiếu gia, coi như quà gặp mặt. 300 triệu tiền thuê nhà này coi như miễn. Trương thiếu gia, cái này thật ngại quá.
Trương thiếu gia, Ngải thiếu gia, hôm nay hai cô gái này uống rượu cùng hai anh, uống cho vui vẻ. Các cô ở đây nổi tiếng nhất Long Thành đấy. Hôm nay cứ chơi cho thoải mái. Hôm nay tôi sẽ bao hết. Nào, qua đây. Phải hầu hạ Trương thiếu gia cho tốt. Hai vị thiếu gia chơi vui vẻ. Tôi xin phép ra ngoài trước. Hoa tỷ, nghe nói hôm nay có hai vị đại gia đến. Hay là để tôi thử xem sao. Dù sao tôi cũng là một người nổi tiếng trên mạng. Cất cái suy nghĩ đó đi. Mới đến mấy ngày đã muốn trèo cao. Khách bên trong cô không thể đắc tội nổi đâu. Về lầu dưới tiếp khách của cô đi. Anh lại thua rồi, anh uống đi. Vẫn còn uống nữa sao? Cô lại đây uống một ly đi. Không. Uống đi mà. Anh có được không vậy? Không được nữa, tôi không được nữa rồi. Nào. Tiếp tục. The film was translated and narrated by M Media. Tinh Tinh. Tinh Tinh. Tiêu Huyền. Tinh Tinh, cậu làm gì vậy? Sao cô lại đến đây? Chẳng phải là do lúc trước cậu đuổi tôi khỏi công ty, làm ầm ĩ đến mức ai cũng biết, khiến tôi bây giờ không thể làm streamer nữa, chỉ có thể đến Long Thành bán rượu thôi. Nói nghe hay đấy. Chẳng phải là sau khi bị Vương ca bỏ rơi, đến Long Thành làm tiếp viên sao? Tinh Tinh, lúc trước em thật sự bị những lời ngon tiếng ngọt của Vương ca lừa gạt. Giờ em tỉnh táo lại rồi. Trong lòng em chỉ có mình anh. Em ở đây ngoài bán rượu, chẳng làm gì cả. Cô là đồ tiện nhân, liên quan gì đến tôi? Cút. Tinh Tinh, lúc trước anh theo đuổi em lâu như vậy, em không tin. Bây giờ anh chẳng còn chút tình cảm nào nữa. Anh sờ đi. Bây giờ trong lòng em thật sự chỉ có mình anh. Trong lòng chỉ có tiền của tôi thì có. Cô thật sự khiến tôi thấy ghê tởm. Cút khỏi đây. Cái thứ quỷ quái gì vậy? Lão nương không tin, không tìm được người nào giàu hơn. Băng Ngữ, công bố tin tức. 3 ngày nữa, trong tiệc mừng thọ của tôi, công bố người thừa kế của Long Thành Trương gia. Tất cả những người chủ sự của Trương gia bắt buộc phải có mặt. Vâng, lão gia, mấy ngày nay nhất định phải canh chừng Trương Tinh Tinh thật kỹ. Tôi không muốn nó xảy ra bất cứ chuyện gì. Vâng, thưa lão gia. Đáng ghét, vừa lấy đi thế lực của tôi trong công ty, liền vội vã tuyên bố người thừa kế. Lão già và tên nhóc này làm việc thật là không nể nang chút nào. Được, tôi sẽ đi làm ngay. Người bất nhân thì đừng trách ta bất nghĩa. Long Thành Trương gia, ta nhất định phải có được. Sao anh lại tới đây? Anh đến thăm em. Ai đó? Có ai đâu. Chuyện là em đột nhiên nhớ ra, Tiêu gia chẳng phải đã trúng thầu rồi sao? Tối nay em đã hẹn mọi người trong công ty họp rồi, không thể hoãn lại được sao? Lần sau nhé. Lần sau em nhất định sẽ bù đắp cho anh thật tốt. Dạo này em bận quá, lần sau còn không biết là khi nào nữa. Xem ra vì hạnh phúc của anh phải sớm giúp em tìm được ba em mới được. Chuyện của anh còn chưa lo xong,
The film was Chuyện của ba em. translated and Không cần narrated vội. by M Media. Ông ấy chắc sẽ ổn thôi. Sao cô ấy lại không quan tâm đến việc ba mất tích nhỉ? Em phải đi học rồi, anh về nhanh đi. Hẹn hò với Tiêu tiểu thư xong rồi sao? Tổng tài, anh về nhanh vậy. Là vợ mà ông nội đã chọn cho tôi. Thấy tôi đi hẹn hò với người phụ nữ khác, cô cũng có thể cười được sao? Mạng của tôi là của lão gia. Lão gia đã sắp xếp như vậy, ắt có lý do của ông ấy. Mệnh lệnh của ông ấy tôi đều sẽ làm theo. Còn về việc làm vợ của người thừa kế Long Thành Trương gia, điều đầu tiên cần nhớ chính là không được ghen tuông. Nhưng nếu thiếu gia muốn, tôi cũng có thể diễn cho ngài xem. Hành chi chuyện tôi làm, ông nội đều biết ngay lập tức. Thì ra là cô được phái đến để giám sát tôi. Cũng không thể nói như vậy. Chỉ cần không trái lệnh lão gia, lệnh của ngài tôi cũng sẽ làm theo. Mệnh lệnh gì cũng làm được sao? Vậy cô giúp tôi cử thêm vài người bảo vệ Tiêu Uyển. Tôi sợ nhị thúc sẽ ra tay với Tiêu Uyển. Phải theo dõi sát sao tất cả những người chủ động tiếp xúc với Tiêu Uyển. Được. Ba cứ trốn tránh như vậy cũng không phải là cách. Hay là để con hỏi Tinh Tinh xem sao. Biết đâu cậu ấy có cách giúp ba. Ba không sao cả. Ba chủ yếu là lo cho con. Nghe lời ba, đừng dây dưa gì với người nhà họ Trương nữa. Ba, lúc ba biến mất, nếu không có Tinh Tinh, có lẽ con đã không sống nổi rồi. Con và cậu ấy đã cùng nhau trải qua hoạn nạn. Con rất yêu cậu ấy. Đây là gì vậy? Cuộc chiến thừa kế của Trương gia chắc chắn sẽ rất nguy hiểm. Thứ này vào lúc quan trọng có lẽ sau này sẽ giúp được cậu ấy. Nhớ kỹ, không đến lúc bất đắc dĩ thì không được lấy ra. Tất cả đều là nghiệp chướng mà ta đã gây ra năm xưa. Nếu có ngày sự thật được phơi bày, hy vọng con có thể dựa vào nó để không phải bị liên lụy. Ba đi đây, nhưng mà con nhất định phải nhớ kỹ, đừng nhắc với bất kỳ ai về việc đã gặp ba. Ba ơi, hôm sau con cùng ba về Sa Thị nhé. Bây giờ vẫn chưa phải lúc. Con yên tâm, mỗi ngày ba sẽ gọi điện báo bình an cho con. Không cần lo lắng cho ba. Bị bắt cóc mà vẫn bình tĩnh như vậy, quả không hổ danh là Tiêu tổng. Thằng nhóc đó không biết chứ. Ngài cứ yên tâm, sau khi phát hiện Tiêu tổng và Tiêu tiểu thư có liên lạc, tôi lập tức chỉ báo cho ngài biết. Ngươi chính là gia chủ Long Thành Trương gia, Trương lão gia. Thật ngại quá, Tiêu tổng dùng cách này để mời ngài tới. Ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Đường đường là tổng giám đốc Tiêu thị tập đoàn, vậy mà lại giống như kẻ đào tẩu, lẩn trốn khắp nơi. Ta nghĩ chuyện này chắc là do đứa con trai thứ hai bất tài của ta gây ra. Lần này ta mời ngươi tới là muốn biết tại sao nó lại truy sát ngươi. Ngươi hỏi con trai ngươi đi. Theo ta được biết, trước khi ngươi phất lên thì từng làm tài xế cho con trai thứ hai của ta. Một khoảng thời gian, ngươi nhất định biết điều gì đó, cho nên nó mới lấy mạng người diệt khẩu. Ta không biết gì cả. Vậy ta sẽ cho ngươi biết. Nếu gia chủ Trương gia bây giờ biết được sự thật năm xưa, chiếc diều FB trong tay Tiểu Uyển sẽ mất đi ý nghĩa. Vậy sau khi sự thật được phơi bày, Tiểu Uyển và Trương Tinh Tinh sẽ không thể ở bên nhau. Tiểu Uyển mất đi sự che chở của Trương thị, Trương Lực chắc chắn sẽ hãm hại Tiểu Uyển. Vì Tiểu Uyển, dù có mất mạng, ta cũng không thể nói ra sự thật. Không ổn rồi. Hắn ta nhất định là ôm quyết tâm liều mất mạng, cho nên mới giấu thuốc độc trong miệng.
công ty con Trương Thị. Tinh Tinh, ba em lại mất liên lạc rồi. Em và ba em đã gặp nhau. Thật ra 2 hôm trước, ông ấy đến tìm em, nhưng dặn em không được nói với ai. Vậy người ở khách sạn hôm đó là ba em. Em và ba đã hẹn mỗi ngày báo bình an, nhưng hôm nay em đợi cả ngày, ông ấy đều không liên lạc. Em đừng lo. Ông ấy có nói với em tại sao không muốn lộ diện không? Không có. Chủ tịch Tiêu lẩn trốn không dám quay về. Chắc chắn là có người đang tìm ông ấy. Rất có thể là bị người ta tìm thấy bắt cóc rồi. Anh sẽ lập tức phái người đi tìm. Em hãy về Sa Thị trước. Đợi có tin tức, anh sẽ báo cho em ngay lập tức. Tiêu Huyền và Tiêu Kiến Quốc đã gặp nhau. Tại sao cô không nói cho tôi biết? Tổng tài, tôi vẫn luôn phái người theo dõi Tiêu tiểu thư, nhưng không phát hiện người khả nghi tiếp cận cô ấy. Với năng lực của thư ký băng, không thể nào không phát hiện ra. Vậy là cô đã ngay lập tức báo cho ông nội biết. Tổng tài, xem ra anh rất tin tưởng tôi. Tiêu Kiến Quốc mất tích có liên quan đến ông nội phải không? Còn cả chuyện Tiêu thị gặp nạn trước đây, đổ hết mọi tội lỗi lên đầu Lý Thánh Thiên, cũng là do ông nội giở trò sau lưng. Tổng tài, anh phải tin rằng dù lão gia làm gì cũng đều là vì anh. Cô muốn tôi giống như cô, sống theo kế hoạch của ông ấy. Thậm chí ngay cả tình yêu của mình cũng không thể tự quyết định, đúng không? Đây là vì muốn tốt cho tôi. Phòng riêng Khơi TV, bỗng dưng anh tìm tôi có chuyện gì? Tôi cũng không vòng vo với anh nữa. Nhà họ Ngải và nhà họ Trương chúng ta kết giao từ nhiều đời. Chắc anh cũng biết một số chuyện của nhà họ Trương chứ? Trương gia và Tiêu gia ở Sa Thị có dính líu gì với nhau sao? Tiêu gia là tập đoàn Tiêu thị mà có chủ tịch đã bỏ trốn đó sao? Chuyện này tôi không rõ lắm. Vì sau chuyện năm đó, nhà tôi không cho phép bàn tán bất cứ chuyện gì liên quan đến Trương gia nữa. Chuyện gì? Đáng lẽ ra chuyện này nhà tôi không cho nói. Ta còn tưởng mình may mắn trúng số độc đắc, một đêm bỗng dưng trở nên giàu có. Hóa ra những ngày tháng cơ cực suốt 20 mấy năm qua đều là do một tay ông nội gây ra. Năm đó, lão gia vì hôn nhân chính trị sắp xếp cho ba cậu một mối hôn sự. Nhưng lúc đó ba cậu lén lút qua lại với mẹ cậu, rồi có cậu. Vì vậy sau khi ông nội cậu biết chuyện, liền tìm cách ép mẹ cậu rời đi. Ba cậu vì đi tìm hai mẹ con cậu mà gặp tai nạn giao thông trên đường, cho nên nói cho cùng là ông nội cậu gián tiếp hại mất mạng ba cậu. Còn tại sao nhị thúc cậu lại đối đầu với ông nội cậu như vậy? Là vì họ từ nhỏ đã rất thân thiết, hận ông ta hại mất mạng anh trai mình. Lúc trước ông vì hôn nhân chính trị mà ép buộc ba mình, bây giờ lại muốn sắp đặt cuộc đời mình. Mình đã hiểu rồi. Tại sao ông lại nói người thừa kế Trương gia tuyệt đối không thể bị đàn bà làm hại? Hóa ra ông chưa bao giờ cho rằng đây là lỗi của ông, mà lại cho rằng mẹ mình hại mất mạng ba mình. Thật nực cười. Người thừa kế Trương gia này mình không làm cũng được. Cháu trai rơi vào tay ta, chỉ có thể trách số cậu không tốt. Mình phải câu giờ để Băng Ngữ và mọi người tìm thấy mình. Nhị thúc không phải chỉ là người thừa kế thôi sao? Chúng ta về nói chuyện với ông nội.
Đừng động dao động súng như vậy. Xích mẻ tình cảm. Người nhà họ Trương chúng ta ai mà chưa từng dính máu người thân. Nhị thúc, nghe nói thúc và cha tôi có quan hệ rất tốt, lấy mạng tôi. Thúc có thấy có lỗi với ông ấy không? Phải không? Năm đó nếu không phải lão gia quá coi trọng hắn, tôi thật sự coi hắn như anh ruột. Tiếc là lão gia làm việc quá tuyệt tình, không chừa đường sống, coi thường tôi. Tất cả những kẻ cản đường tôi đều phải mất mạng. Là thúc hại cha tôi. Thúc muốn biết đáp án, xuống hỏi cha cậu đi. Đại ca, người của lão gia đến rồi. Tình hình hiện tại, nhị thúc, nếu thúc động vào tôi, thúc cũng đừng hòng sống mà quay về. Tôi thật sự muốn đánh cược một phen, lấy mạng cậu, tôi chẳng phải sẽ thành độc linh sao? Lão gia còn sẽ ra tay với tôi sao? Lần sau tìm cơ hội khác. Rút lui. Cậu không sao chứ? Đuổi theo. Biệt thự của Trương Tinh Tinh, nếu con đã biết rồi, ta cũng không giấu con nữa. Lúc đó, cha con quản lý tất cả khách sạn dưới trướng Trương Thị. Không biết làm sao, lại phải làm một nhân viên phục vụ. Cô ấy chính là mẹ con. Họ còn lén lút sinh ra con. Khi ta biết chuyện này, thì con đã 1 tuổi rồi. Cha con là người thừa kế của Trương gia. Làm sao ta có thể cho phép cha con quay lại với một nhân viên phục vụ? Vì vậy, ta đã sắp xếp cho cha con một cuộc hôn nhân môn đăng hộ đối, cũng đưa cho mẹ con một khoản tiền lớn. Còn con là con cháu Trương gia, đương nhiên phải ở lại Trương gia. Nhưng không ngờ, mẹ con lại dẫn con lén lút bỏ trốn. Vậy nên cha con thật sự trên đường tìm mẹ con và con mà gặp tai nạn xe khi ta đến nơi. Trong xe chỉ còn lại cha mẹ con, còn con thì bặt vô âm tín. Cho nên những năm qua, ta luôn rất tự trách, cũng không từ bỏ việc tìm kiếm con, gác lại những chuyện khác. Con cảm thấy cha mẹ con không chỉ đơn giản là tai nạn xe. Năm đó nếu không phải lão gia quá coi trọng hắn, thì tôi đã thật sự coi hắn như anh ruột. Tiếc là lão gia làm việc quá tuyệt tình, không nể nang gì, coi thường tôi. Tất cả những kẻ cản đường tôi đều phải mất mạng. Thật ra những năm qua, ta vẫn luôn nghi ngờ sự ra đi của cha con không đơn giản như vậy. Nhưng mối quan hệ với lão nhị, ta vẫn chưa tìm được bằng chứng. Chỉ cần là hắn ta làm, sớm muộn gì cũng sẽ lộ ra sơ hở. Long Thành Trương gia. Lão gia, vừa rồi Tổng Giám đốc lại hỏi tung tích của Tiêu Kiến Quốc. Nếu ngài đã nói rõ với Tổng Giám đốc rồi, có nên nói cho cậu ấy biết tin Tiêu Kiến Quốc tự kết liễu không? Tiểu Tinh vì chuyện của mẹ nó, trong lòng vẫn còn oán giận tôi. Lúc này mà tôi nói cho nó biết chuyện của Tiêu Kiến Quốc, e rằng nó sẽ nghĩ là tôi đã lấy mạng Tiêu Kiến Quốc, rồi dùng chuyện này để uy hiếp nó rời khỏi Tiêu Huyền. Trong bữa tiệc mừng thọ chưa công bố người thừa kế của Long Thành Trương gia, mọi việc phải cẩn thận. Lão nhị chắc chắn sẽ không bỏ qua đâu. Cử thêm người, cố gắng hết sức bảo vệ Tiểu Tinh. Lão gia, vậy ngài tính sao? Yên tâm đi, ta không phải mục tiêu của nó. Không sao. Lão đại, cả Trương gia đang tìm anh còn đến thọ yến, chẳng phải là tự chui đầu vào lưới sao? Vậy tôi đành trơ mắt nhìn Long Thành Trương gia giao cho một thằng nhóc sao? Dù sao thì
Hôm sau tôi cũng phải đi, vậy hôm sau chúng ta bố trí thế nào? Lão già chắc chắn đã có phòng bị. Tai vách mạch rừng. Đúng rồi. Lần trước ta bảo ngươi đi hỏi thăm sức khỏe của lão già. Thế nào rồi? Bác sĩ nói lão già bị bệnh tim, không thể bị kích động mạnh, nếu không rất dễ tái phát. Cha, đây là do người ép con. Người nhà họ Trương đã đến đông đủ chưa? Còn mấy vị lão già chi thứ đang trên đường đến. Tốt. Hôm nay người đông. Lát nữa cô dẫn Tiểu Tinh ra ngoài làm quen với mọi người. Một khắc sau ta sẽ tới. Được. Một mình mày cũng dám đến? Công bố người thừa kế Trương gia. Sao ta có thể vắng mặt? Nếu mày đến chúc mừng Tiểu Tinh, ta sẽ không nói gì. Nếu mày đến gây rối, thì đừng trách ta không nể tình cha con. Đừng nóng vội. Nếu ta nói trước mặt mọi người, cho họ biết năm đó ba vì muốn chấn hưng Trương gia đã ép đại ca đi kết hôn chính trị, rồi lại vì giữ thể diện cho mình. Bề ngoài thì thả mẹ con Tiểu Tinh đi, nhưng thực chất sau khi mẹ con Tiểu Tinh rời đi, bà đã phái sát thủ âm thầm truy sát, diệt cỏ tận gốc. Tôi không biết cháu trai ngoan của cha nếu biết được sự thật sẽ đối xử với ba thế nào. Mày muốn thế nào? Tôi muốn thế nào? Ba nên sớm biết người thừa kế Trương gia nhất định phải là tôi. Quả nhiên là mày hại mất mạng đại ca mày. Tiêu Kiến Quốc nói là sự thật. Ông lại tìm được Tiêu Kiến Quốc. Đúng vậy, là tôi, súc sinh. Quả nhiên là mày hại mất mạng đại ca mày. Cha, chẳng phải đều nhờ ông dạy dỗ tốt sao? Hổ phụ sinh hổ tử. Xưa nay kẻ làm nên đại sự, người thân cũng có thể lấy mạng. Người thừa kế của Trương gia, cho dù tao có mất mạng cũng sẽ không nhường cho mày. Ba đừng kích động. Ba như vậy thật sự không tốt cho tim mạch. Nếu ba thật sự muốn biết sự thật, hôm nay con trai sẽ đích thân nói cho ba biết. Năm đó ba phải sát thủ truy sát mẹ con Tiểu Tinh. Thật không may bị tôi nghe lén được. Tôi vội vàng nói cho đại ca. Đại ca tính tình nóng vội, đi tìm mẹ con Tiểu Tinh ngay trong đêm. Thật sự để đại ca tìm được họ nhanh hơn sát thủ của ông một bước. Tôi nhìn hình ảnh gia đình họ vui vẻ hòa thuận, tôi làm sao có thể nhẫn tâm để họ sống sót đây. Cho nên tôi cũng phái sát thủ theo dõi họ suốt dọc đường. Tại sao? Tôi cũng muốn biết tại sao. Tại sao tôi ưu tú hơn đại ca của tôi? Tại sao từ nhỏ đến lớn ông đều thiên vị hắn? Tại sao tôi không thể kế thừa tài sản của Trương gia? Điều duy nhất tôi hối hận bây giờ chính là lúc đó không kiểm tra kỹ lưỡng, để cho thằng nhóc này sống sót đến ngày nay. Mày cút cho tao. Ba cứ tiếp tục thế này, thật sự có thể tự chọc tức mất mạng mình đấy. Được, cút. Xin lỗi, tôi nghe điện thoại. Cái gì? Lão già lên cơn đau tim, hiện đang hôn mê bất tỉnh. Mọi người, lão già hôm nay có việc đột xuất, tiệc thọ hủy bỏ. Tuy nhiên lão già vẫn dặn dò tôi giới thiệu với mọi người người thừa kế của Trương gia, cũng chính là vị này, con trai ruột của Trương đại thiếu gia, cũng là cháu đích tôn của Trương gia, Trương Tinh Tinh. Từ nay về sau, cậu ấy chính là người quyết định của Long Thành Trương gia chúng ta. Trương gia không thể nào giao vào tay một người ngoài.
Thằng nhóc này căn bản không phải người của Trương gia. Nhị gia, không thể ăn nói tùy tiện như vậy. Thân phận của tổng tài là do lão gia đích thân xác nhận. Cô và thằng nhóc này câu kết với nhau, cùng nhau làm giả giấy DNA, lừa gạt cha tôi. Mọi người xem đi. Đây là tôi lấy được từ trung tâm. Báo cáo giám định DNA. Thật hay giả? Gọi lão gia ra, xác minh một chút, chẳng phải sẽ biết sao? Lão gia đâu? Mọi người bình tĩnh, đừng nóng vội. Lão gia vừa mới lên cơn đau tim, đang trên đường đưa đến bệnh viện. Lão gia hiện tại không thể đứng ra làm chứng. Vậy chúng ta bây giờ tin ai đây? Càng lúc như thế này, Trương gia càng không thể rơi vào tay người ngoài được. Mọi người đều biết, bao năm qua, lão gia luôn muốn tìm đứa cháu trai thất lạc bấy lâu của ông. Người ta một khi tuổi cao thì dễ bị lóa mắt. Ông ấy thấy ngọc bội bàn long trên người thằng nhãi này, liền khăng khăng cho rằng đây là cháu trai mình. Nhị gia, không thể nói bừa, làm việc phải có chứng cứ. Tôi chính là chứng cứ. Trương Tinh Tinh, hắn ta là một tên bịp bợm dối trá. Hồi ở Sa Thị, hắn chỉ là thằng giao hàng vặt. Còn ngọc bội này là hắn ta ăn cắp từ một người lang thang. Khi đó tôi còn hỏi hắn, có phải hắn nghèo đến phát điên rồi không? Sao lại đi cướp của cả người lang thang? Hắn còn khoe khoang với tôi rằng hắn bỗng dưng có được một ông nội giàu có. Cô nói bậy. Lão gia hiện sinh tử không rõ, bỗng dưng lại giở trò này. Không thể tùy tiện giao chức gia chủ Trương gia ra ngoài được. Nói đúng, đợi lão gia tỉnh lại rồi tính. Nhà không thể một ngày không có chủ. Cống hiến của lão nhị ai cũng thấy rõ. Tôi tán thành để lão nhị lên nắm quyền. Tôi đồng ý. Trương Lực nhất định sẽ không phụ sự kỳ vọng của mọi người. Ông nội hiện giờ thế nào rồi? Nghe nói hiện giờ xung quanh lão gia toàn là người của nhị gia. Đến bệnh viện xem sao. Trương Thiếu vội vàng đi đâu vậy? Trương Thiếu chẳng lẽ lại muốn chạy trốn như chó mất chủ sao? Cuộc sống được làm thiếu gia này mới hưởng được mấy ngày, lại bị đánh về nguyên hình, thành tên nghèo kiết xác. Cảm giác này khó chịu lắm phải không? Cút. Nghe nói trước đây cô làm tiểu tam bất thành, làm gái tiếp rượu cũng không xong, giờ cuối cùng cũng bám được vào nhị gia rồi. Cảm giác bị vạn người cưỡi cũng không tệ lắm nhỉ? Cô sếp, Trương Tinh Tinh và thư ký của hắn đã đi rồi. Chúng ta có nên đi theo không? Lão già vẫn hôn mê bất tỉnh. Mấy lão già kia mới bán tín bán nghi tôi. Bây giờ tôi mới tạm thời quản lý Trương gia. Giờ mà lấy mạng Trương Tinh Tinh chỉ càng khiến bọn họ nghi ngờ, mất đi sự che chở của Trương gia. Hai người bọn họ cũng chẳng làm nên trò trống gì. Hiện giờ quan trọng nhất là lão gia. Vâng. Tôi đã dò la được rồi. Lão gia hiện không ở bệnh viện, đã bị nhị gia chuyển về nhà cũ. Nhị thúc chuyển ông nội từ bệnh viện đi, nhất định là để dễ bề canh giữ. Nhưng cũng tốt, chứng tỏ ông nội đã không còn nguy hiểm đến tính mạng. Nhưng sao lão gia lại đột nhiên bệnh nặng thế này? Đúng lúc này lại xảy ra chuyện, chắc chắn có liên quan đến nhị thúc. Vậy bây giờ phải làm sao? Mất đi sự chống lưng của thế lực nhà họ Trương, về sau muốn lật đổ nhị gia e là khó khăn chồng chất. Đã không thể ở lại Long Thành, vậy chúng ta quay về Sa Thị. Tôi đã báo trước cho Tiêu Huyền, để cô ấy giúp chúng ta tìm một chỗ ẩn náu, rồi tính kế lâu dài. Chúng ta? Dĩ nhiên là chúng ta. Sao tôi nỡ bỏ lại một đại mỹ nhân như cô ở Long Thành? Đã đến lúc nào rồi, anh còn ở đây đùa giỡn với tôi? Đi thôi.
Biệt thự ngoại thành. Sao anh lại đưa cả cô ấy về đây? Nhị thúc vu oan giá họa, Băng Ngữ và anh cùng nhau làm giả thân phận. Chắc chắn bây giờ đang tìm kiếm tung tích của anh và cô ấy, để cô ấy ở lại Long Thành một mình, quá nguy hiểm. Em thấy anh không nỡ xa rời cô thư ký gợi cảm này thôi. Sao lại thế được? Anh ngày đêm mong nhớ, đều muốn quay về bên em mà. Người ta đang nhìn kìa. Đúng rồi, Tinh Tinh. Vậy tiếp theo anh định làm gì? Hay là anh ở lại Sa Thị với em đi? Em sẽ nuôi anh. Nếu anh muốn ở bên em thì cũng phải đợi mọi chuyện kết thúc. Trương Tinh Tinh anh tuyệt đối sẽ không nhận thua như vậy. Mọi người đi nghỉ ngơi đi. Phòng đã chuẩn bị sẵn sàng cho anh rồi. Thư ký Băng, căn phòng bên tay trái đã chuẩn bị xong rồi. Cảm ơn Tiêu tiểu thư. Vậy còn anh? Phòng của em đã chuẩn bị cho anh rồi. Ngoan lắm, quả không hổ danh là bảo mẫu riêng của anh. Đi tắm đi. Sao em lại mặc bộ này thế? Không thích nữa sao? Vậy em đi thay nó. Sao lại thế được? Giờ anh biến thành kẻ trắng tay rồi. Sau này cũng không có tiền thuê em làm bảo mẫu nữa. Em mặc bộ này chính là muốn nói với anh, dù anh có tiền hay không có tiền, là Trương thiếu gia hay Trương Tinh Tinh, em đều nguyện ý mãi mãi làm bảo mẫu riêng của anh. Sao thế? Có rắn. Thư ký Băng, căn nhà này lâu rồi không có người ở, có rắn cũng bình thường, đừng làm ầm ĩ lên như vậy. Không ngờ thư ký Băng lạnh lùng của chúng ta lại sợ rắn. Xin lỗi, đã làm phiền hai người rồi. Thư ký Băng, có cần tôi kiểm tra lại phòng cho cô không? Trương Tinh Tinh, anh đến ngay. Làm gì đấy? Giao đồ ăn. Biệt thự Trần gia, Trần Kính Tùng. Đây là ai vậy? Hóa ra là đại thiếu gia nhà họ Trương. Tôi muốn quay về Long Thành giành lại Trương gia, nhưng trước khi đi tôi muốn xác nhận một chút, con chó của tôi còn ở đó không? Cậu muốn ta giúp cậu làm việc, vậy cậu cũng phải có bản lĩnh chứ. Có hai lựa chọn. Nếu người tin ta thì hãy giúp ta. Sau này Trương gia, tài nguyên ở Sa Thị tùy ngươi sử dụng. Nếu ngươi không giúp, đợi ta trở về Trương gia, người đầu tiên bị trừ khử chính là Trần gia nhà ngươi. Tên này tự tin như vậy. Lão gia Trương gia tung hoành giang hồ nhiều năm như vậy, điều này không giống như lời đồn. Bị thư ký liên kết với một thằng nhãi danh lừa. Xem ra đây là một cuộc đấu đá gia tộc. Nếu ta giúp hắn, đợi hắn giành lại vị trí người thừa kế Trương gia, ta sẽ thăng tiến vụt vụt. Trương thiếu, mời. Anh hãy suy nghĩ cho kỹ, vì ta đã chọn tin tưởng Trương thiếu. Có việc gì, ngài cứ việc dặn dò. Tôi muốn biết nhị thúc của tôi những năm trước ở Sa Thị có những thế lực nào, đã làm những gì. Dựa vào mối quan hệ của Trương thiếu và Tiêu tiểu thư, điều tra nhị gia chẳng phải dễ dàng hơn sao? Anh nói vậy là có ý gì? Chẳng lẽ Trương thiếu không biết cha của Tiêu tiểu thư có quan hệ với nhị gia sao? Ý của anh là họ đã quen biết từ lâu rồi. Tiêu Kiến Quốc năm đó là tâm phúc của nhị gia, thay nhị gia bán mạng, nhưng sau đó không biết đi đâu kiếm được chút tiền, quay về thành lập Tiêu thị. Biệt thự ngoại thành. Tiêu Kiến Quốc quen biết nhị thúc, cô đã biết từ lâu rồi. Vậy là ông nội không cho cô nói cho tôi biết. Trước đây tôi đã điều tra ra, người đứng sau Dung Thành là nhị gia. Theo dõi tin tức thì phát hiện ra Tiêu Kiến Quốc từng là thuộc hạ của nhị gia. Sau đó tôi đã báo cáo việc này cho lão gia, nhưng lúc đó anh vẫn còn ở Sa Thị, không hiểu rõ tình hình Trương gia, cho nên lão gia không cho tôi nói chuyện này cho anh biết. Vậy cô có điều tra ra tại sao nhị thúc lại gài bẫy Tiêu thị không?
Không có. Nhưng lão gia suy đoán nhị gia liên kết với Lý Thánh Thiên hãm hại Tiêu thị, tuyệt đối không chỉ vì tiền. Khoản nợ 10 tỷ chỉ là cái cớ. Hắn ta chính là muốn khiến cho tất cả mọi người đều tin việc Tiêu Kiến Quốc mất tích là do nợ nần bỏ trốn. Tiêu Kiến Quốc rốt cuộc đã nắm được điểm yếu gì của nhị thúc, mà khiến nhị thúc bằng mọi cách cũng muốn trừ khử hắn ta. Xem ra tìm được Tiêu Kiến Quốc mới là chìa khóa để đối phó với nhị thúc. Đúng. Tiêu Kiến Quốc lần trước xuất hiện ở khách sạn rồi lại biến mất. Cô có thực sự biết tung tích của ông ta không? Chuyện Tiêu Kiến Quốc tự kết liễu không thể nói với tổng giám đốc, lỡ như hai ông cháu họ bất hòa thì hỏng bét. Thiếu gia, tôi không biết. Cô chắc chứ? Anh lại giúp bí thư băng bắt gián sao? Thiếu gia, anh như vậy e là sẽ khiến Tiêu tiểu thư hiểu lầm. Sự mất tích của cha em là do nhị thúc gây ra. Chúng tôi phỏng đoán trong tay cha em chắc chắn có điểm yếu của nhị thúc anh. Điểm yếu? Cái này nhất định phải giữ kỹ. Đây là cái gì? Cha em đã giao cái này cho em, nói có thể vào lúc quan trọng sẽ có tác dụng. Thế nào rồi? Ông chủ, tôi đang bám theo đại thiếu gia, đợi họ lên núi tôi sẽ tìm cơ hội ra tay. Yên tâm đi, tôi sẽ không để lại một chút dấu vết nào. Là giọng của ba. Anh lái xe kiểu gì vậy? Xin lỗi nhé, tôi đi quá gần, không phanh kịp. Tôi hoàn toàn chịu trách nhiệm. Anh xuống xem có nghiêm trọng không. Anh là ai? Ai phải anh đến lấy mạng tôi? Là cha em. Cha em đã lấy mạng họ. Xác định hắn ta tắt thở chưa? Lực ca, cứ yên tâm, tôi đã xác nhận nhiều lần. Mạch đã không còn đập nữa. Sau đó tôi cố tình ngụy tạo thành mất phanh, ném xe của họ xuống núi. Tất cả mọi người sẽ chỉ nghĩ đây là một tai nạn. Tiêu Kiến Quốc, lần này anh làm rất tốt. Tôi sẽ cho anh một khoản tiền đủ để dưỡng già. Anh rời đi ngay trong đêm, đừng bao giờ quay lại. Tổng giám đốc, có chuyện tôi nghĩ nên nói với anh. Thật ra chúng tôi thực sự đã bắt Tiêu Kiến Quốc, nhưng trong quá trình chúng tôi thẩm vấn, ông ta đã tự kết liễu. Bây giờ cô mới nói với tôi những điều này, là thấy tôi nên vì sự ra đi của kẻ lấy mạng cha mình mà cảm thấy vui mừng sao? Tôi không hiểu tại sao Tiêu Kiến Quốc lại tự kết liễu. Bây giờ tôi đã biết, ông ta làm vậy để bảo vệ Tiêu Huyền. Sau đó ông ta để lại bằng chứng cho Tiêu Huyền, là để tạo ra một cơ hội giúp anh. Cô đang nói đỡ cho ông ta. Tôi cho rằng mặc dù Tiêu Kiến Quốc có lỗi với anh, nhưng không liên quan đến Tiêu Huyền. Nói đúng, chuyện này không liên quan đến Tiểu Huyền. Bây giờ Tiểu Huyền chỉ còn lại mình thôi. Mình nhất định phải bảo vệ cô ấy thật tốt. Không ngờ điều tra đến cuối cùng lại là cha mình đã lấy mạng cha mẹ của Trương Tinh Tinh. Anh ấy chắc chắn rất hận mình. Giữa chúng ta có món nợ máu, sẽ không còn khả năng nào nữa. Tòa nhà tinh đầu. Dự án này không tồi, khiến tài sản trong tay chúng ta lại tăng gấp đôi rồi. Năng lực của lão nhị ai cũng thấy rõ. Kiếm tiền cũng không quên, dẫn dắt những người bạn già chúng ta. Chỉ bằng giao Trương gia cho lão nhị luôn đi. Lão gia có thể tỉnh lại hay không vẫn là một chuyện. Các vị quá khen rồi. Các vị chắc chắn muốn để một tên xúc sinh lấy mặt anh, hại cha, dẫn dắt Trương gia sao?
Cậu chắc anh tôi đã tắt thở rồi chứ? Tôi đã xác nhận nhiều lần, mạch đã không còn đập nữa. Sau đó, tôi cố tình ngụy tạo thành tai nạn mất phanh, ném xe của bọn họ xuống núi. Mọi người sẽ chỉ nghĩ đây là một tai nạn. Tiêu Kiến Quốc, cậu làm rất tốt. Tôi sẽ cho cậu một khoản tiền đủ để cậu an hưởng tuổi già, rời đi ngay trong đêm, đừng bao giờ quay lại nữa. Đoạn ghi âm này là giả. Sao các vị lại tin được chứ? Chỉ dựa vào một đoạn ghi âm thì có thể chứng minh được gì? Nhỡ đâu là ghép thì sao? Đúng vậy. Nghe là biết ghép nối rồi. Hơn nữa, cho dù là tôi làm thì ai có thể chứng minh được? Tôi có thể chứng minh. Ông nội, cha. Sao hả? Không nhận ra tôi sao? Hóa ra là ngài thiếu gia. Ngài đây là... Đừng nhắc nữa. Gặp chút tai nạn nhỏ khi đua xe với người khác. Ông tôi nghe nói Trương lão gia bị bệnh, nên bảo tôi đại diện cho ngài gia đến thăm hỏi. Sao hả? Không được sao? Ngài thiếu gia đương nhiên là được, nhưng mà vị phía sau ngài, bản thiếu gia đã ra nông nỗi này rồi. Chẳng lẽ còn muốn tôi tự nhảy vào trong sao? Vâng, mời ngài vào trong. Trương lão gia vẫn chưa tỉnh. Vậy tôi xin phép không quấy rầy nữa, lần sau sẽ đến thăm hỏi. Đồ súc sinh. Mọi người, chính miệng hắn ta nói với tôi, hắn ta đã tự tay lấy mạng anh trai ruột của mình. Đúng, là tôi nói. Nhưng ông thì có gì tốt đẹp hơn tôi? Còn nữa, ngươi nghĩ, ngươi và mẹ ngươi chỉ đơn giản là bị ép rời đi thôi sao? Ông nội, hắn ta nói vậy là có ý gì? Năm đó, để giữ vững sản nghiệp của Trương gia, ông ấy đã ép đại ca lên hôn. Còn sự tồn tại của cậu và mẹ cậu chính là vết nhơ lớn nhất của Trương gia. Chính ông nội tốt của cậu đã phái sát thủ truy sát hai mẹ con cậu đó. Cậu nghĩ ông ta tìm đứa cháu hoang như cậu trở về thực sự là vì yêu thương cậu sao? Ông ta chỉ tìm một người ngoan ngoãn nghe lời để kế thừa sản nghiệp của Trương gia mà thôi. Ông nội, hắn ta nói thật sao? Đúng vậy. Lúc trước ta chính là nghĩ như vậy. Tiểu Tinh, khi ta nhìn thấy con, ta đã thấy được tiềm năng của con. Ta biết rõ Trương gia thực sự cần con. Ta từng vì sự phát triển của cái nhà này mà không tiếc hy sinh đứa con trai cả mà ta coi trọng nhất. Chính ta đã hại mất mạng nó. Những năm qua không có lúc nào mà ta không hối hận. Mọi người, lỗi lầm do chính tôi gây ra, tôi sẽ tự gánh chịu. Từ hôm nay trở đi, tôi sẽ từ bỏ mọi chức vụ trong Trương gia. Trương Tinh Tinh, cậu ấy sẽ trở thành người đứng đầu mới của gia tộc Long Thành, Trương gia chúng ta. Biệt thự Tiêu gia. Sự ra đi của cha em, anh rất xin lỗi. Trần Kính Tùng đã điều tra ra, năm đó người đưa anh vào cô nhi viện chính là cha em, Tiêu Kiến Quốc. Vì vậy, bất kể là do ông ấy hối hận hay là do cha mẹ anh van xin khổ sở, thì ông ấy cũng đã tha cho anh. Vậy nên ân oán của đời trước chúng ta hãy xóa bỏ nó đi. Xin lỗi, em chỉ là không biết phải đối diện với anh như thế nào. Trong chiếc hộp đó còn có một lá thư cha em để lại cho em. Thực ra ông ấy làm vậy là để bảo vệ em, cũng là để chuộc lỗi với cha mẹ anh bao năm qua. Ông ấy đã sớm có ý định tự kết liễu rồi.
để em mãi ở bên cạnh anh. Được không? Cho dù phải làm bảo mẫu cho anh cả đời, em cũng bằng lòng. Hãy để em chuộc lại lỗi lầm mà cha em đã gây ra. Được không? Hôm nay sao về sớm vậy? Không phải em muốn anh ở bên cạnh em sao? Bây giờ công ty đã đi vào quỹ đạo rồi. Anh đã thuê một người quản lý chuyên nghiệp để giúp anh quản lý công ty. Sau này có thể ở bên cạnh em mỗi ngày rồi. Thật sao? Anh đối với em thật tốt. Vừa hay, em cũng có một món quà muốn tặng cho anh. Quà gì vậy? Băng ngữ. Nếu anh đã thích bảo mẫu như vậy, nên em tự ý tìm cho anh thêm một người nữa. Mong anh thích. Sau này em là bảo mẫu mới của anh, xin chỉ giáo nhiều hơn.